chào và cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh của Quang Vinh và chương trình Quang Vinh Retreat. Ở tập này chúng ta sẽ cùng nhau khám phá Azera cây gà Bay và tất nhiên sẽ cùng gặp gỡ một vị khách mời thật là đặc biệt. Let's go! Đây, mình đang tiến về khu vực sảnh, một trong hai sảnh ở đây. Cũng có thể đón khách và check-in ở đây hoặc là phía gần ngoài bãi biển ngoài kia. Bước vào thì Vinh cảm thấy không gian Vinh rất là thích bởi vì mọi thứ rộng và rất là trang nhã. Ở tại Azera thì có 46 căn phòng nghỉ, 10 căn là có hồ bơi và hồ ngâm riêng. Trong đó là 3 căn đặc biệt nhất là hồ bơi riêng. Từ ngoài sảnh mình bước vào, đây mọi người cũng có thể thấy là có hai cái hồ bơi chung ở đây. Là dành cho những cái phòng không có hồ bơi. Nhưng mà hai hồ bơi đây nè, rất là đẹp luôn. Đây có một cái shop quà lưu niệm rất là xinh xắn, nhỏ thôi nhưng mà Vinh thấy rất là chất. Những cái mặt hàng thủ công mỹ nghệ nè, sơn mài nè, đẹp quá. Ngay từ căn phòng này mình nhìn ra phía bên kia có một cái khu rất là friendly với các bạn nhỏ, đặc biệt là các gia đình mà mình có con nít đó, thì có thể tắm ở cái hồ bơi đó. Một cái điểm mà Vinh cảm thấy rất là thoải mái và thích khi bước vào đây là toàn bộ khu vực cây xanh ở trong khu nghỉ. Tha hồ mà các bạn chụp hình check-in. Đây nha, trước mặt của Vinh là khu vườn gừng. Rất là đặc biệt ở đây bởi vì người kiến trúc sư mà xây khu vực này cũng là cái người đã thiết kế Botanical Garden ở bên Singapore. Vào đây có rất là nhiều những cái loại cây mà đi vào thì cảm giác nó mát, thiệt là mát luôn. Dạ. Thì cái đây là cái khu vực vườn gừng anh. Thì trước đây á là em gừng là sẽ được nhập từ nước ngoài về, là trên 50 loại gừng, nhưng mà hiện tại thì tụi em chỉ còn một ít gừng ở cái khu vực này thôi. Thì đây là một trong những cái giống cây gừng này. Lần đầu tiên mới thấy cây gừng luôn á. Rồi là cái củ gừng nằm ở dưới. Dạ đúng rồi. Này mình có dạng này là dạng gừng kiển á. Gừng kiển. Dạ, nên thành ra cái củ thì nó nằm ở phía dưới ít khi mình thấy đó. Hèn chi anh thấy cái cây, những cây rất là đặc biệt chưa bao giờ thấy. Rồi mình có thu hoạch để mà mình sử dụng không? Hay là Dạ chỉ không, để làm cho đẹp thôi? Dạ, làm đẹp thôi, làm cảnh anh. Đúng đã luôn á, là mình vừa có rừng vừa có biển. Băng qua một cái khu rừng rồi mình mới tới được biển. Đấy, mình đã ra tới biển rồi đây. Trước mặt Vinh bây giờ là một cái hồ bơi vô cực. Góc mà Vinh nghĩ đẹp nhất ở Azera, đây là góc này. Ở phía sau lưng Vinh bây giờ không biết là mọi người có thấy ngọn hải đăng không? Rất là nổi tiếng. Đây là ngọn hải đăng cao thứ nhì tại Việt Nam mình và là ngọn hải đăng cổ nhất ở tại Việt Nam. Đây có lẽ là tiết mục mà Vinh yêu thích nhất trong chương trình bởi Vinh có dịp làm khó khách mời của mình ha. Và bây giờ thì các bạn sẽ được gặp vị khách mời đặc biệt của chúng ta ngày hôm nay. Gõ cửa sẽ biết thôi. Hello. Câu hỏi đầu tiên, ấn tượng của em về nơi này là gì? Ấn tượng của em về nơi này là Nhanh lên. Dạ đó. Đó. Không gian. Dạ. Rồi em có biết tại sao tên là Azera cây gà Bay không? Cây gà là gì? Cây gà là hồi xưa ở đây có một cái sự tích hả? Đó chính là khe gà chứ không phải là kê gà. Nhưng theo thời gian thì mọi người gọi kê gà cho nó dễ thì phải. Ở đây cách Sài Gòn bao xa? Ở đây cách Sài Gòn khoảng 200 cây, 200 cây đồng hồ. Chưa 3 tiếng đồng hồ. Ok. Nhưng mà em thích nhất cái điều gì trong phòng này? Toilet thì em thấy là phòng em này toilet thì...
Đúng rồi nè, anh khi mà anh ngồi, anh nằm ở đây anh tắm nha. Ok. Ví dụ xong anh sẽ được chill với lại không gian ở đây. Đó, cây cối và thiên nhiên rất là tươi mát. Không biết dùng từ sao nữa nhưng mà cảm giác thích lắm, chill lắm. Tiên có biết là Azerite có 3 địa điểm thì anh đố Ly là ở đâu? 3 địa điểm hình như em có tìm hiểu thì là Cần Thơ, Kê Gà và Huế. Xuất sắc nha. Hoạt động yêu thích nhất của em ở đây là gì? Dạ, nếu mà nói thật lòng á thì là ngủ. Còn nếu mà nói thật thì là em thích ngắm cây gà ở ngoài kia, ngay cái chỗ hồ bơi của Azerite. Với ngọn hải đăng đúng không? Đúng rồi. Cái ngọn hải đăng. Dạ. Nếu mà dùng 3 từ để diễn tả về Azerite, đang yên tĩnh, bình yên và thiên nhiên. Anh Vinh biết Ali là người Phan Thiết luôn. Vậy thì đố Ali món đặc sản của Phan Thiết là gì? Dạ, thanh long và nước mắm. Thanh long có mấy màu? Thanh long có 2 màu và hiện tại thì xuất hiện thêm màu thứ 3, đó chính là màu tím. Còn trước đây thì có màu trắng và màu đỏ. Nếu mà giới thiệu được 3 món ăn đặc sản ở Phan Thiết đến tất cả mọi người. Đặc sản ở Phan Thiết đến tất cả mọi người thì chắc chắn sẽ rất là nhiều. Đặc biệt là những món rất ngọt như là bánh canh chả cá nè. Xong rồi bánh quai vạc, ở đây người ta gọi là bánh quai vạc. Món thứ 3 đó chính là mì Quảng Phan Thiết. Lần đầu tiên đi chơi với anh Vinh thì Ali thấy làm sao? Em thấy cũng được. Rồi ngồi đó tôi làm khó tiếp. Ok là. Rồi Ali đã xuất sắc trả lời được 10 câu hỏi đầu tiên. 10 câu hỏi tiếp sau đây thì mình sẽ tìm hiểu thêm về Ali. Đầu tiên anh Vinh thắc mắc cái tên nè, tại sao tên là Ali? Có phải tên đó lấy từ Alibaba hay là Alibaba 4 gì không? Dạ không, nó hơn như thế. Ok. Dạ. Lộn. Ali lấy từ cái tên này là bởi vì hồi xưa là em có tìm hiểu và cũng như là đọc rất là nhiều về Ali Muhammad. Rồi. Dạ. Điều đầu tiên khi mà buổi sáng thức dậy Ali làm gì? Mỗi buổi sáng thức dậy thì em suy nghĩ trước. Tối trước khi đi ngủ? Cũng suy nghĩ xong rồi ngủ. Ok, người đa nghĩ. Quyển sách yêu thích nhất của Ali? Dạo gần đây thì là Muôn Kiếp Nhân Sinh. Anh cũng thích quyển đó nhất. Yeah. Của Nguyên Phong. Dạ đúng rồi. Wow, lần đầu tiên thấy khách mời trùng một quyển sách thích của mình. Bộ phim yêu thích đi. Bộ phim yêu thích gần đây nhất của em đó chính là bộ phim Money Heist. Series Money Yeah. Heist. Rồi bài hát yêu thích? Bài hát yêu thích gần đây nhất thì sẽ là bài hát mà em hát trong nhạc phim Bố Già, Cha Già Rồi Đúng Không? Wow, mọi người nhớ đón nghe bài này nha. Bài này của nhạc sĩ Phạm Hồng Phước rất là hay, mà được anh Trấn Thành viết lời lại một đôi chút. Ali có thần tượng ai không? Thần tượng trong âm nhạc thôi nhé. Thần tượng trong âm nhạc thì chắc chắn là sư phụ của mình, chị Thu Minh. Chị Thu Minh, wow. Ali cảm thấy mình tự tin nhất về bản thân mình điều gì? Tự tin nhất về bản thân của mình chắc là voice. Yeah. Và tự ti nhất? Tự ti nhất nhiều thứ lắm, chưa có nhà, chưa có xe nè. Vật chất. Dạ. Rồi, nếu được đi du lịch sau đợt Covid này thì em sẽ đi nước nào đầu tiên? Em sẽ chọn Thái Lan đầu tiên. Ok. Dạ. 10 câu tiếp theo nha, cũng phải nhanh hơn nữa nha. Chim hay cá? Cá. Núi hay biển? Biển ạ. Xem phim hay đọc sách? Đọc sách. Bia rượu hay trái cây? Trái cây. Thức khuya hay ngủ sớm? Thức khuya. Leo núi hay tắm biển? Tắm biển. Nghỉ ngơi tại nhà hay đi du lịch? Đi du lịch. Tiết kiệm hay tiêu tiền? Hiện tại tiết kiệm. Thẩm mỹ hay tự nhiên? Tự nhiên. Gia đình hay sự nghiệp? Cả hai. Hàng Giang. Yes hay no nha. Đây, Yeah. Ali là một người thiếu kiên nhẫn. Yes. Ali là một người rất quyết đoán. No. Ly là một người yêu từ cái nhìn đầu tiên. Yes. Ly là một người có nhiều tài lẻ. Yes. Dễ stress hay căng thẳng? Dễ stress. Đã từng có một mối tình hơn 3 năm? Chưa ạ. Ali đã từng thay đổi thói quen vì một người nào đó? Có. Thói quen gì vậy? Chẳng hạn như là cách sinh hoạt của mình. Ali đã từng bị từ chối khi tỏ tình? Có. Ali đã từng khóc vì áp lực trong công việc và dư luận? Có. Ali là người mua hàng không bao giờ nhìn giá? Trước đây thì có, bây giờ thì có nhìn. Okay. Mình hỏi tiếp what if nha. Nếu mà Ali được một người bất ngờ đến tỏ tình thì Ali sẽ phản ứng như thế nào?
chắc là phải mất 3 giây để định hình lại. Nếu được ăn tối cùng một người nổi tiếng là ai? Chị Hà Hồ. Nếu phát hiện người mình tin tưởng đang lừa mình, Ali sẽ làm gì? Người tin tưởng đang lừa mình thì chắc là mình cũng sẽ phải suy nghĩ thôi. Mình lừa lại đi. Suy Nếu nghĩ. một ngày dài đến 48 giờ thì Ali sẽ dành thời gian cho việc gì? Nếu một ngày dài đến 48 giờ thì chắc là ngủ nhiều hơn đi. Nếu được sống lại một khoảnh khắc nào đó trong cuộc đời thì mình sẽ sống về lúc nào? Cấp 3. Ok. Nếu mà có một siêu năng lực, Ali muốn khả năng mình sẽ làm gì? Dạ chắc sẽ làm siêu năng lực hả? Dạ chắc em sẽ chọn em làm siêu nhân. Nếu mà có kiếp sau, Ali muốn cuộc đời của mình sẽ như thế nào? Cuộc đời của cho kiếp sau em sẽ là một cái gì đó bình yên hơn. Sao tự nhiên so deep vậy? Nếu có nhiều tiền, Ali làm gì? Câu này mình hỏi nhiều người. Có nhiều tiền thì chắc là em sẽ không biết nha. Rồi có nhiều tiền Dạ. không biết. Dạ. Nếu không phải ở Việt Nam thì Ali muốn được sinh ra đất nước nào? Em nghĩ chắc là Hàn Quốc đi hả? Annyeonghaseyo. Dạ. Nếu được mời một lần nữa, Ali muốn được đi du lịch cùng Quang Vinh ở đâu? Nếu được anh Vinh mời em một lần nữa thì em muốn được đi đến một đất nước xa lạ, nhưng mà chắc sau dịch hả? Đi đâu? Pháp đi ạ. Ok. Wow, vậy là Ali đã xuất sắc trả lời được 50 câu hỏi của anh Vinh trong một thời gian rất là ngắn. Và quà tặng cho Ali sẽ là trả lời 10 câu hỏi tiếp theo. Dạ, quà đó mọi người. 10 câu hỏi này dễ thương lắm, đến từ khán giả của em. Dạ? Là khán giả của anh Vinh. Dạ. Bạn Thịnh 380 hỏi là bài hát Ali tâm đắc nhất trong sự nghiệp của mình. Chắc là Theo Anh. Bạn Gấu Trúc hỏi là tiêu chuẩn để làm người yêu của Ali. Tiêu chuẩn để làm người yêu thì chắc là phù hợp về tính cách. Bạn Doraemon 1907, Ali thích thời trang của hãng nào nhất? Hiện tại thì Ali đang thích Chanel. Bạn Starfish 555 hỏi Ali có thẩm mỹ gì chưa? Khai thiệt đi. Răng. Bạn Vân Ni hát cách Ali luyện và giữ giọng. Dạ, tập hít thở. Tập hít thở là điều quan trọng nhất. Ok. Bạn Kenny hỏi là món đồ mà đắt nhất Ali đã từng mua. Dạ, đồng hồ, nhưng mà hôm nay để ở nhà rồi. Ok. Bạn Như Nguyễn hỏi là dự định sắp tới của Ali. Dạ, dự định sắp tới của Ali là sẽ ra mắt một cái MV đã được quay rồi. Wow. Bạn Hồng Trang 1203 hỏi là cách Ali vượt qua những nỗi buồn. Chắc là thời gian. Bạn Jackson 777, giọng hát nữ của showbiz mà Ali yêu thích nhất là ai? Lại tiếp tục là sư phụ. Thu Minh. Bạn Hoàng Nguyễn, mục tiêu trong 10 năm tới của Ali. 10 năm tới chắc cũng sẽ là 10 năm khó đoán. Nhưng mà mục tiêu thì chắc chắn vẫn là cố gắng để mà sự nghiệp của mình phát triển hơn. Yeah, Ali đã xuất sắc hoàn thành được tất cả những câu hỏi của Vinh. Cảm ơn Ali. Dạ. Wow, thời tiết hôm nay rất là đẹp và Vinh đang ngồi tận hưởng một cái view đẹp lung linh luôn ngay tại hồ bơi sát cạnh bãi biển nữa. Vinh muốn nói với các bạn một trong những cái tip không thể thiếu của Vinh khi đi du lịch, đó là sữa chống nắng Sunplay Super Block. Đây là sản phẩm sữa chống nắng đến từ công ty Rohto Mentholatum của Nhật Bản. Chống nắng cực mạnh với chỉ số chống nắng rất là cao, SPF 81 PA4+ lận. Thích hợp trong những cái việc mà các bạn hoạt động hoặc là vui chơi ở dưới ánh nắng mặt trời trực tiếp nè, hoặc là trong những cái chuyến đi du lịch dã ngoại, giống như Vinh hiện giờ đang ngồi ở đây và chuẩn bị đi bơi. Vinh chọn sử dụng bởi vì sản phẩm này khả năng chống nước và mồ hôi rất là cao, bền bỉ suốt ngày luôn. Khi các bạn thoa lên tay, mình thoa zigzag nha, rất là dễ chịu, thấm nhanh và không có nhờn rít. Sản phẩm không có cồn nữa cho nên mình xài mình sẽ không có bị khô da.
Tea Time lần này rất đặc biệt bởi vì Vinh đã rủ rê được Ali đến đây trong một cái khung cảnh lãng mạn nè, mát mẻ nè, và được trò chuyện với Ali nữa, người mà Vinh gần đây khám phá là được có rất là nhiều điều hay ho. Thì bây giờ là một cái buổi chiều để mà ngồi cùng nói chuyện với anh Vinh, và rất hy vọng là hai chàng trai mặc áo hồng sẽ nói chuyện không lòng vòng. Rồi còn một cái nữa đó là Vinh và Ali đều là người dân của Phan Thiết. Dạ. Anh Vinh thì biết về Phan Thiết thật ra không có nhiều lắm, tức là mỗi lần về thăm quê mẹ thì mới biết. Nhưng mà em thì sống ở đây là từ nhỏ cho tới lớn, rồi em mới vào Sài Gòn lập nghiệp đúng không? Em tới 17 tuổi. Là hồi nhỏ là em sinh ra ở đó, xong em lại rất là yêu thích âm nhạc và luôn luôn tìm nhạc để nghe, mặc dù hồi xưa rất là khó để tiếp cận internet hay gì đó, nhưng mà dần dần lớn lên được xem TV, được bắt đầu lên cấp 2 thì bắt đầu có internet, có tiệm net, thì em lại tìm hiểu âm nhạc và sống với âm nhạc từ đó. Nhưng mà không hiểu sao em lại rất là may mắn trong cái hành trình mình đi, và với cái sự cố gắng của mình nữa, với cái sự mà đam mê của mình, thì lại dẫn đến một cái cuộc thi mà em cũng rất là yêu thích ngay lúc mà em còn nhỏ em xem, thì mình lại là quán quân. Em nghĩ đó là một cái điều gì đó nó rất là to lớn và giúp em bước qua một cái trang mới. Thì bạn Vinh biết là trước khi mà thi The Voice là em cũng thi X Factor, rồi trước đó là cũng là một mùa của The Voice đúng không? Em thi bị loại. Lần thứ 3 là em đạt giải. Những chương trình âm nhạc có chương trình nào là em đi thi hết, tại vì hai bàn tay trắng vô Sài Gòn thôi, em không có cái gì trong tay hết, thì em phải tìm tới cuộc thi để mà mình có thể phát triển cái sự nghiệp âm nhạc của mình. Nếu mà nói như vậy thì rõ ràng là em biết được là định mệnh của mình là nhất định phải trở thành ca sĩ bằng mọi giá qua các cuộc thi các kiểu. Nhưng mà lỡ như nếu mà không được thì sao nhé? Lỡ như thôi, lỡ như mà Ali không có được thì sao? Em cũng không rõ nữa, tại vì được rồi. Nhưng mà nếu mà không được thì em nghĩ chắc em vẫn sẽ là một chàng trai sống với đam mê, bởi vì nó như là một cái điều gì đó ngay từ bé mình đã khao khát, cho nên lớn lên mình phải bằng mọi giá phải làm được. Đó giờ yêu bao nhiêu người rồi? Em cũng không nhớ em yêu bao nhiêu người nữa, tại vì cái gì nó cũng kiểu sao nó như kiểu thoáng qua, cảm giác chỉ mới thích thôi. Còn lại cấp 3 thì có yêu, nhưng mà bây giờ kể lại hả? Đừng kể được không? Chính vì em kêu anh được kể, anh lại càng tò mò. Hoặc là mình không có thể kể chi tiết, nhưng mà những cái gì đó nó dễ thương của em đi, kỷ niệm hay là cái điều gì đặc biệt là em nhớ tới chẳng hạn. Chắc là cấp 3 là hay chở nhau đi học vào mỗi buổi sáng và chở nhau đi học về, thì em nhớ là lúc nào em cũng phải lên một cái dốc cầu rất là cao ở thành phố Phan Thiết. Lên như vậy nè, mà em chở em phải ráng em đạp á. Chở xe đạp kiểu mồ hôi xe đạp đổ. ơi. Dạ, tình yêu xe đạp ơi. Đó, nó là những cái mà em nhớ nhất đến tận bây giờ, mà ngày nào cũng vậy mà cứ xà nẹo với nhau. Ai là người chia tay? Hình như người ta bỏ em thì vậy. Người ta bỏ em. Anh ta bỏ em rồi trong một buổi chiều mưa rơi. Vậy là có thêm chất liệu, nhiều khi mình vậy mà mình hát hay hơn chừng. Nhưng mà hồi xưa hát cũng chưa hay lắm đâu anh. Hồi xưa cũng kiểu là mình chỉ mới biết hát thôi. Trong cái bước định hình của mình trên con đường âm nhạc đúng không? Dạ. Dịch tới một cái là mình bị, nói chung là em cảm thấy bị sốc và có mất đi cái sự cân bằng, mất đi cái định hướng. Dạ. Em cảm thấy sao hiện tại? Nếu mà nhắc tới dịch bữa trước em kể á, thì em kể cho mọi người nghe đi. Thật ra để mà nói về cái con dịch này thì cái con dịch em thực sự rất là ám ảnh, bởi vì nó không chỉ xuất hiện xong rồi dập tắt luôn, mà nó cứ lên xuống như vậy, thì nó làm cho em cũng, cuộc đời của em bắt đầu biết lên xuống nhiều như thế nào. Xong rồi cứ mỗi lần mà em deal được một cái hợp đồng dài hạn đi biểu diễn ha, thì dịch tới là sẽ hủy hết. Thì cảm giác mình cứ bị mất đi những cái cơ hội để mình có thể làm việc, và mình có nguồn thu nhập để mình được đầu tư với âm nhạc nhiều hơn. Thì cứ như vậy mà nó cứ xảy ra liên tục. Nhưng mà cái cảm giác nó rất là đen tối, và nó như là một cái tảng núi nó che hết. Mình không còn một cái sự hoài bão gì được nữa, mình không còn cái định hướng hay bất cứ một cái điều gì ở phía trước. Những cái cách mà em cân bằng lại thì như thế nào? Như anh Vinh thì là người thích đi du lịch nè, em có thích đi du lịch không? Dạ, em khá là thích đi du lịch và cũng được đi rất là nhiều nơi. Đó cũng là một trong những cái cách để mà mình giảm đi những cái stress trong công việc hàng ngày, và em nghĩ là nó cũng là một trong những cái điều mà
mình được trải nghiệm những cái văn hóa mới nè, mình được trải nghiệm những cái phong cảnh mới, thì nó cũng làm cho mình được cái tinh thần tốt hơn để mình về mình tiếp tục làm việc và cống hiến. Nơi nào đi mà em thích nhất đó giờ? Em nghĩ là Pháp. Vậy hả? Pháp là một cái nơi mà em cảm thấy con người họ rất là thanh lịch á. Kiểu cảm giác mình đi ngoài đường mình cũng thấy như là mình đang ở trong một cái nơi, một cái event hay là một cái sàn diễn thời trang vậy đó, kiểu như vậy. Thì mình cảm thấy là wow, đây là một cái nơi mà mình rất là thích được đến đây nhiều lần, và có thể nếu được thì khi mà già, mà lúc mà mình có nhiều tiền á, thì mình sẽ đến đây mình sống một thời gian, kiểu vậy. Nghe rất là tỷ phú đô la đồ đi du lịch châu Âu sang chảnh. Còn anh thì sao? Anh Vinh thích đi chỗ nào mới, tại vì anh thích du lịch thì ai cũng biết rồi, làm chương trình du lịch, cho nên là bây giờ cứ tới một cái đất nước mới đi thì anh sẽ cảm thấy giống như là năng lượng mình lên hừng hực vậy. Thích vậy, thích cái cảm giác là đi qua một cái nước mới rồi thấy tất cả cái gì cũng mới. Còn cái gì khác du lịch không anh? Nói chuyện với nghệ sĩ. Nghe lạ lùng không? Tại vì hồi đó giờ anh Vinh là một người, nếu em gặp anh Vinh cách đây 5-10 năm về trước, anh Vinh là người không có nói chuyện. Anh Vinh bị nhát. Anh Vinh bị nhát và bị thiếu cái sự gọi là giao tiếp với mọi người á, có thể vậy. Cho nên là nhìn vô mọi người sẽ nói là anh Vinh chảnh, khó gần rồi chảnh rồi các kiểu. Nhưng mà thật ra không phải vậy, tại là mình không biết nói gì, mình gặp không biết nói gì với người ta. Đó. Thường là sẽ, cho nên cái show này là một cái, anh Vinh nghĩ cũng là một cái gì đó để mà mình hoàn thiện bản thân mình hơn. Anh Vinh hồi nãy mới vừa nghe lại album của Ali, album Xinh Lung Linh. Album này anh Vinh nghe, anh Vinh thích bài Đêm, rồi thích bài em hát với chị Thu Minh nữa. Cái quá trình làm việc với chị Thu Minh thì sao? Có kỷ niệm gì vui hay là học được cái gì? Chị Minh hát lúc nào cũng đã ha. Em là học trò của chị Thu Minh cả mùa The Voice, thì em đã quá quen với cái việc chị chỉ dạy cho mình rồi. Nhưng mà đến cái album thì thật sự là mới được làm việc theo như cái kiểu là bước vào phòng thu cùng chị để mà cùng sản xuất ra một cái bài hát chung á. Thì chị Minh là một người rất kỹ tính đến từng chi tiết luôn. Còn cá nhân em thì em thích hát đơn giản, còn chị Minh thì sẽ phải cái gì nó cũng ra cái đó. Một cái beat như vậy ha, chị sẽ phân tích làm sao cho chị lấy cái nhịp làm sao cho nó theo cái cách riêng của chị nhất. Thì đó là cái cách mà em nghĩ nó tạo nên cá tính của một ca sĩ, và em cũng học từ đó rất là nhiều. Anh Vinh thấy Ali hát được nhiều thể loại nha, hát ballad rất là tình cảm luôn, rồi em hát nhạc dance, R&B. Thì cái phong cách rồi cái cách chọn bài hát của em ưu tiên em thích cái gì, hay là em sẽ nghĩ là mình sẽ hát theo thị hiếu của khán giả? Hồi xưa là em sẽ hát theo cái em thích. Xong thời điểm này em sẽ hát cái khán giả thích. Mình biết được cái khán giả thích luôn hả? Dạ không biết nữa, nó cũng nó là một cái mẫu số chung. Kiểu như là ví dụ như là nhạc ballad thì vẫn sẽ dễ chạm vào lòng khán giả nhiều hơn là những cái thể loại âm nhạc trình diễn hay là tiết tấu mà gọi là như là những cái 5 tháng trước em làm. Giống như những cái bài hát mà nó hơi mang cái giai điệu dễ nghe thì sẽ dễ tiếp cận khán giả hơn là những cái bài hát mà nó quá nhiều chuyên môn trong đó. Để thay đổi không khí một chút xíu thì anh Vinh sẽ hỏi Ali 4 câu trắc nghiệm vui vui. Vui không anh? Chắc vui không? Anh Vinh thấy vui. Okay. Câu đầu tiên là con vật yêu thích nhất của Ali là con gì? Dạ con cún. Ok, con chó đi ha. Rồi câu thứ hai là trang phục mà Ali cảm thấy thích nhất, thoải mái nhất. Thanh lịch. Thanh lịch, ok. Câu thứ ba là nếu mà Ali được là một cái thành phần nước á, thì Ali sẽ chọn mình là thành phần gì? Ví dụ như nha, nước lọc đi, nước suối, nước sông, nước biển, nước lọc. Nước lọc, ok. Câu thứ tư là nếu mà Ali bị bỏ vào trong một cái gian phòng, xung quanh là 4 bức tường trắng hết và không có nhìn thấy gì hết, thì lúc đó em sẽ cảm giác gì, em suy nghĩ gì? Em sẽ cầu cứu đầu tiên. Anh Vinh em muốn nghe câu trả lời chưa? Anh Vinh nghĩ khá là thú vị. Dạ. Câu đầu tiên nó sẽ thể hiện cái cá tính của mình. Em chọn con chó thì nó dễ thương, con cún là con chó con, dễ thương nè, quấn quýt nè, kiểu như hơi tăng động chút xíu đúng không? Và rất là cute. Còn mình chọn cái thời trang thanh lịch, tức là em thích mọi người nhìn vào Ali là một người luôn luôn thanh lịch. Rồi câu thứ ba, Ali chọn nước lọc, tức là trong cuộc sống của mình á,
về tình yêu, về những cái trải nghiệm trong cuộc sống. Nói chung là Ali nhìn về cuộc sống là luôn luôn thích cái sự tinh khiết, cả về cuộc sống lẫn đời sống yêu đương mây mưa rồi luôn đó, là trong nó sáng sạch sẽ trong sáng như nước lọc. Và câu cuối thì mình nói về cái chết, tức là khi mà Ali tới cái giai đoạn mà cảm thấy cái chết cực kỳ thì em sẽ cầu cứu. Chắc là vậy thôi. Nếu tự nhiên em đang điên ngoài kia mà em với em bơi ngoài biển đúng không? Xong tự nhiên em thấy là em sắp chết đuối rồi thì em cầu cứu em lên. Kiểu như vậy. Rồi. Đó là một cái trắc nghiệm mà anh Vinh biết được từ một người bạn của anh Vinh, và anh Vinh cảm thấy rất là đúng và nó cũng dễ nhớ nữa, cho nên hôm nay là để cho vui vui thì hỏi em. Nhưng mà anh Vinh thấy là khá đúng đối với bản thân Vinh, còn em thì thấy sao sau khi nghe anh Vinh giải thích? Em thấy là đúng, tại vì cũng dựa trên câu trả lời của mình trong thời điểm này thì nó cũng sẽ mà đúng trong thời điểm này thôi nha, chứ nó sẽ không em nghĩ nó sẽ không đúng suốt cuộc đời. Cảm ơn Ali rất là nhiều nha, đã ngồi trò chuyện cùng anh Vinh, đi đường xa xôi tới đây du lịch. Và sau đây sẽ là một ca khúc mà Vinh và Ali gửi đến tất cả mọi người, bài hát Khi Người Lớn Cô Đơn của ca nhạc sĩ Phạm Hồng Phước. Thành phố bé thế thôi mà tìm hoài chẳng được, tìm hoài sao chẳng thấy nhau giữa chốn đông người. Thành phố bé đến thế thôi mà tìm hoài không thấy chút ấm áp, chút yêu thương riêng mình. Chiều đứng giữa ngã tư, nhìn dòng xe tấp nập dừng lại bên quán nước, khu chợ vắng thương người. Nào nhắm mắt chút thôi, mặt trời đang không hát, nắng sắp tắt chẳng buông lời hình như. Chiều tôi lên xe loay hoay giữa thành phố không màu, nhạc Trinh ngân lên nghe xa xiết cây hao. Mùi thuốc lá bay bay, mùi cà phê sao đắng lòng. Chạm xe dừng không ai đón đưa, là vì tôi cô đơn giữa đường phố thân thuộc, là vì tôi hôm nay cô đơn giữa đời trôi. Rồi có những đêm mưa nằm nghe câu ca rất xưa, từ radio phát lên nghe thật buồn. Thành phố bé thế thôi mà tìm hoài chẳng được, tìm hoài sao chẳng thấy nhau giữa chốn đông người. Nào nhắm mắt chút thôi, mặt trời đang không hát, nắng sắp tắt chẳng buông lời hình như. Chiều tôi lên xe loay hoay giữa thành phố không màu, nhạc Trinh ngân lên nghe ra diết cây hao. Mùi thuốc lá bay bay, mùi cà phê sao đắng lòng. Chạm xe dừng không ai đón đưa, là vì tôi cô đơn giữa đường phố thân thuộc,
là vì tôi hôm nay cô đơn giữa đời trôi. Rồi có những đêm mưa nằm nghe câu ca rất xưa, từ radio phát lên nghe buồn lắm. Là vì tôi cô đơn giữa đường phố thân thuộc, là vì tôi hôm nay cô đơn giữa đời trôi. Rồi có những đêm mưa nằm nghe câu ca rất xưa, từ radio phát lên nghe buồn lắm. là vì tôi cô đơn giữa đường phố thân thuộc, là vì tôi hôm nay cô đơn giữa đời trôi. Rồi có những đêm mưa nằm nghe câu ca rất xưa, từ radio phát lên nghe thật buồn. Người lớn cô đơn tự mình trong bao nghĩ suy, Ngồi bên ai sao thấy riêng tôi của anh.